Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn một món mình rất là yêu thích, đó chính là chả lá lốt. Món ăn này thì đơn giản nhưng mà lại rất đa dạng trong cách làm và nêm nếm. Với cách làm của mình, miếng chả lá lốt bên ngoài vàng ruộm thơm lừng, bên trong thì vẫn mềm mọng nước, không bị khô. Hương vị thì rất vừa ăn và đặc biệt là hao cơm lắm luôn. Bây giờ mời các bạn vào bếp với mình nhé. Đây là các nguyên liệu mình chuẩn bị cho món chả lá lốt, bao gồm là 500g thịt vai. Với món chả này thì các bạn nên sử dụng nhiều mỡ một chút để khi rán lên miếng thịt mềm mọng và không có bị khô. Như mình đang sử dụng với tỷ lệ mỡ là 30% và nạc là 70%. Tiếp theo là lá lốt này. Những cái lá nhỏ và rách thì mình để riêng để một lát nữa trộn cùng với thịt. Mình chuẩn bị thêm 2 củ hành tím và vài nhánh hành lá nhé. Với món chả này thì mình thấy là nếu các bạn có thời gian thì hãy dùng dao để băm là ngon nhất, vì thịt giữ được cấu trúc và độ kết dính tự nhiên. Khi chiên lên thì phần nhân sẽ mềm mọng và có cái độ béo hơn. Đó, mình băm như thế này là được nha, không cần quá nhuyễn đâu. 2 củ hành tím thì mình băm nhuyễn ra, trộn cùng với thịt cho thơm. Tiếp theo là vài nhánh hành lá, mình đập dập cái phần gốc đi, sau đó thì thái nhỏ. Như ban đầu thì mình có để riêng ra một vài cái lá xấu hoặc lá rách, mình cuộn lại sau đó thì thái nhỏ ra nhé. Cái lượng lá thì mình sử dụng vừa phải thôi, cũng không quá nhiều. Đó, sơ sơ như vậy thôi, không cần phải quá nhuyễn hay đều đâu. Tiếp theo về phần nêm gia vị thì từ ngày xưa đến giờ nhà mình ăn cái món này là đều trực tiếp ăn với cơm và không có chấm thêm nước mắm bên ngoài, nên là mình sẽ nêm cái lượng gia vị đậm đà vừa đủ để ăn với cơm, chứ mình không có làm nhạt nha. Với 500g thịt thì mình sẽ nêm vào đây là 1 thìa canh nước mắm, 1 thìa canh dầu hào, thêm vào nửa thìa canh nước tương. Thêm một chút nước tương vào thì cái hương vị nó sẽ có chiều sâu và rất là thơm ngon. Tiếp theo là 1/3 thìa hạt nêm, nửa thìa canh đường, một chút bột ngọt và nhiều tiêu xay cho thơm. Cuối cùng là 1 thìa canh dầu ăn. Sau đó đeo bao tay vào, quết một lớp dầu ăn lên và bóp đều cho thịt thấm gia vị. Công thức gia vị như này thì mình thấy rất là vừa ăn với cơm và vô cùng thơm ngon. Các bạn hãy thử nhé. Về phần lá lốt thì mình sẽ xếp chồng lên nhau và cắt bỏ các cái cạnh xung quanh đi, để khi chiên nó sẽ gọn gàng hơn và không bị lòe xòe. Đó, làm như vậy một lát nữa các miếng chả đều tăm tắp luôn và rất là gọn gàng. Cái phần rìa này nếu các bạn có ít lá lốt thì sẽ tận dụng để băm vào với thịt nha. Nhưng mình đã trộn lá lốt cùng với thịt rồi nên là không dùng đến nữa. Khi gói thì mình sẽ úp cái phần xanh đậm xuống. Sử dụng nhiều thịt một chút để cho miếng chả được to, thì khi chiên lên nó không có bị khô, vẫn giữ được độ mềm mọng nước. Mình dùng tay chỉnh cho cái phần thịt nó bằng với cái phần lá luôn nha. Sau đó thì cuộn lại, cứ dong dỏng tay thôi, không có nén chặt quá, để một lát nữa miếng chả nó sẽ có cái độ xốp và không có bị cứng. Với lượng ngày hôm nay thì mình gói được tổng cộng là 16 miếng chả. Đó, rất là đều nhau luôn. Khi chiên thì mình không có cần phải sử dụng nhiều dầu, nhưng mà cũng đừng có ít quá. Và khi dầu chỉ bắt đầu nóng lên thôi là mình cho chả vào luôn, thì dầu sẽ không có bị bắn nhá. Mình để mức lửa vừa. Chiên trên lửa vừa thì miếng chả sẽ vừa đủ để được vàng bên ngoài và bên trong thì không bị khô. Mình để một lúc để cho cái phần mép được định hình, sau đó mình mới lật nhé. Nhiều bạn thì thích chiên cái chả lá lốt vừa chín tới, phần lá vẫn còn xanh. Tuy nhiên thì mình thấy như thế nó không có thơm nhiều. Mình thường chiên kỹ một chút để cho lá lốt chuyển sang màu xanh đậm và 2 đầu thịt xém vàng, thì miếng chả sẽ rất là thơm và ngon. Đó, như vậy là được rồi này. Mùi lá lốt thơm khắp nhà luôn. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món chả lá lốt. Món này khi chiên xong vỏ bên ngoài chuyển màu xanh đậm và 2 đầu thịt vàng ruộm như vậy, nhưng bên trong thì vẫn mềm và mọng nước, không có bị khô nha. Đó, nhìn kết cấu bên trong miếng chả rất là ngon luôn.
Hương vị thì đậm đà vừa đủ để ăn với cơm và không có cần phải chấm thêm nước mắm nha. Đây là một trong những món mà mình yêu thích nhất luôn. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.